An ninh châu Âu đối mặt với vô vàn bất ổn, người dân Ba Lan ở gần biên giới Ukraine cảm nhận rõ nỗi sợ không ai muốn tên lửa tràn sang mái nhà mình. Ba Lan tuyên bố tiếp tục hỗ trợ Ukraine bất chấp sự cố tên lửa lạc vào lãnh thổ. Đức đề nghị hỗ trợ Ba Lan tăng cường phòng không. Ở mặt trận Ukraine, quan chức thân Nga nói Kiev điều động 2 lữ đoàn và nhiều pháo binh tới Zaporizhia. Chuyên gia Mỹ chỉ ra nước cờ gây hoang mang của ông Putin đó là gì? Lãnh đạo NATO khẳng định xung đột ở Ukraine có thể sẽ kết thúc trên bàn đàm phán. Ở diễn biến đáng chú ý khác, có phải Mỹ đang muốn thu hồi hòn đảo mà Nga đã quản lý gần 100 năm? Chuyên gia nói Hàn Quốc phải chấp nhận rủi ro để cùng Mỹ tăng khả năng răn đe về vấn đề Đài Loan. Tại sao như vậy? Ở cuối bản tin, nội thất của nữ hoàng Pháp Marie Antoinette được bán đấu giá ở Paris. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, tâm điểm chú ý trên thế giới tuần qua là vụ tên lửa rơi xuống ngôi làng ở miền đông nam Ba Lan, gây ra vụ nổ lớn khiến 2 người thiệt mạng. Vài giờ sau đó thì các cư dân bày tỏ nỗi hoang mang và lo sợ. Họ không muốn khói lửa sẽ tràn sang mái nhà của mình, phóng viên Reuters ghi nhận. Đối với nhiều người, nỗi kinh hoàng hoặc sự hoài nghi vẫn là những cảm xúc lấn át. Mặc dù một số đã bày tỏ sự nhẹ nhõm khi biết vụ nổ vừa qua chính là một tai nạn, thay vì một đòn tấn công của các bên trong xung đột Ukraine. Mọi người đều nghĩ rằng chúng tôi đang ở ngay gần biên giới và cuộc xung đột ở Ukraine sẽ tác động trực tiếp tới chúng tôi. Trích lời Rezort Runic, một quan chức địa phương nói với Reuters. Đó là nỗi sợ hãi lớn nhất. Nếu đây là một sai lầm của người Ukraine thì sẽ không có hậu quả lớn, nhưng tôi không phải là chuyên gia về việc này. Một số gia đình đã chuẩn bị đề phòng cho những diễn biến xấu hơn. Con gái tôi vừa gọi điện, nó nói, bố, nếu có chuyện gì xảy ra, hãy đến đây. Con gái tôi sống cách xa hơn so với khu biên giới. Một người hưu trí 67 tuổi ở ngôi làng Bialystok gần đó chia sẻ. Nhiều bố mẹ ở làng Pregodo đã cho con em nghỉ học sau vụ rơi tên lửa hôm 15 tháng 11. Sự việc đã làm hư hại nhà máy sấy ngũ cốc tại một trang trại rộng 2.500 ha cách biên giới với Ukraine khoảng 6 km và làm vỡ cửa sổ của các tòa nhà trong bán kính 15 km. Không chỉ Ba Lan, nhiều nước hàng xóm khác của Ba Lan cũng lo ngại về nguy cơ xung đột lan rộng. Ở Litva, nhiều người cảm thấy nhẹ nhõm khi biết vụ rơi tên lửa dường như chỉ là một sự cố ngoài ý muốn, Reuters cho hay. Một cư dân ở thủ đô Vilnius của Litva chia sẻ, nếu vụ tên lửa bắt nguồn từ hành động cố ý thì sự nguy hiểm tăng lên rất cao. Nhưng trường hợp này không phải vậy. Chúng tôi mong mọi thứ sẽ được giải quyết ổn thỏa. Thưa quý vị, NATO đã xác nhận các tên lửa rơi xuống lãnh thổ Ba Lan là của Ukraine. Theo hãng tin TASS, diễn biến này không hề làm lung lay quan hệ giữa Warsaw và Kiev. Đại sứ Ba Lan tại Liên Hợp Quốc Krzysztof Czarski mới đây đã nhấn mạnh nước này vẫn sẽ tiếp tục hỗ trợ Ukraine trong cuộc đối đầu với Nga. Phát biểu trong cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ông Czarski nói, Ba Lan tin rằng điều quan trọng là phải tiếp tục hỗ trợ Ukraine. Chúng tôi có cách tiếp cận đa chiều, viện trợ cho Ukraine và hỗ trợ công dân Ukraine đang tị nạn ở nước chúng tôi. Theo TASS, ban đầu phương Tây đã chỉ trích Nga gay gắt, cho rằng nước này đứng sau vụ việc. Tuy nhiên sau đó, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã nói rằng một cuộc kiểm tra sơ bộ cho thấy tên lửa rơi ở Ba Lan đã được bắn từ hệ thống phòng không của Ukraine. Bộ Quốc phòng Nga cũng khẳng định tên lửa đã được phóng từ hệ thống phòng không S-300 của Kiev. Hôm 16 tháng 11, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Đức cho biết là Berlin đã đề nghị tăng cường năng lực phòng không cho Ba Lan bằng các máy bay chiến đấu Eurofighter tiên tiến của mình. Đề xuất này có thể được lập tức thực thi nếu Ba Lan đồng ý, theo Reuters đưa tin. Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Đức Christian Thiers tuyên bố, các tiêm kích Eurofighter không nhất thiết phải được chuyển đến Ba Lan. Các cuộc tuần tra có thể bắt đầu từ các căn cứ không quân của Đức. Ông Thiers lưu ý thêm rằng, Đức cũng đang tìm cách kéo dài thời gian triển khai các hệ thống phòng không Patriot ở Slovakia cho đến năm 2024. Berlin cũng đang tham khảo ý kiến của Slovakia về việc thiết lập trung tâm sửa chữa vũ khí mà Đức chuyển giao cho Ukraine, bao gồm vũ khí tầm ngắn. Trước đó, Phó phát ngôn viên chính phủ Đức Wolfgang Buechner khẳng định Berlin sẽ không để Ba Lan đơn độc. Thủ tướng Olaf Scholz đã chia buồn với Ba Lan về thương vong do vụ nổ. Trở lại với mặt trận khốc liệt ở Ukraine, thưa quý vị, chia sẻ với kênh truyền hình Zvezda, quan chức chính quyền quân dân sự do Nga bổ nhiệm ở tỉnh Zaporizhia, ông Vladimir Rokov cho biết là Ukraine đang điều động 2 lữ đoàn và rất nhiều pháo binh đến vùng Zaporizhia. Theo vị quan chức, khu vực mà Kiev ưu tiên là Orekov, họ triển khai nhiều loại pháo và xe bọc thép.
Ông Drogov cho biết theo dữ liệu tình báo, Ukraine đã huấn luyện hơn 40 người lập nhóm chuyên phá hoại. Vị quan chức này còn cho biết có một số dấu hiệu cho thấy Kiev lo ngại các đợt tấn công của mình sẽ mở đường cho những cuộc phản công của lực lượng Nga. Ông Drogov nói các lực lượng Ukraine đã cho nổ tung một cây cầu ở khu vực Chernigovska, nơi này khá gần các ranh giới giao tranh. Điều đó có nghĩa họ sợ chúng tôi tấn công. Trước đó, quan chức này chia sẻ với TASS rằng sau khi Nga rút quân ở Kherson, có tới 40.000 binh sĩ Ukraine dự kiến được tái triển khai ở khu vực Zaporizhia trong vòng 1 đến 2 tuần. Đây là một bước leo thang căng thẳng dọc theo ranh giới giao tranh. Ông Drogov lưu ý các lực lượng Nga đã sẵn sàng đối phó với mọi động thái của Ukraine. Hiện những diễn biến liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine chưa thể được kiểm chứng độc lập. Thưa quý vị, trong cuộc trao đổi với trang tin The Kiev Independent, ông Michael Kaufman, nhà phân tích quân sự thuộc Trung tâm Phân tích Hải quân Mỹ, đã đưa ra đánh giá về chiến lược của Nga trong cuộc xung đột ở Ukraine. Trong đó, chuyên gia đã nhận định cuộc lui binh của Moscow ở Kherson gây ra nỗi hoang mang. Tại sao lại như vậy? Trong cuộc phỏng vấn với The Kiev Independent được công bố hôm 16 tháng 11, ông Kaufman nói rằng Nga đã học từ những sai lầm trong quá khứ khi rút quân ở Kherson. Vị chuyên gia chỉ ra, tướng Sergei Surovikin, chỉ huy chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine, đã xử lý cuộc rút lui ở Kherson tốt hơn những người tiền nhiệm. Trước đó, khi lui binh ở Izium, đội quân của Moscow đã vội vàng rời đi, bỏ lại vô số phương tiện chiến đấu. Dù vậy, ông Kaufman đánh giá tướng Surovikin đã đưa ra một quyết định đáng xấu hổ ở Kherson. Ngoài ra, vị chuyên gia lưu ý thêm, Tổng thống Vladimir Putin đã tuyên bố sáp nhập những vùng lãnh thổ mà Nga không hoàn toàn kiểm soát, cũng không thể bảo vệ chúng. Quyết định này sẽ được nghiên cứu trong nhiều năm tới như một ví dụ về những điều không nên làm trong xung đột. Đây cũng là nước cờ gây nhiều hoang mang trong chiến lược của Nga. Trong một cuộc phỏng vấn với Newsweek, cố vấn cấp cao của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế Mark Kashian đã gọi việc Nga rút quân khỏi Kherson là hợp lý về mặt quân sự, dù nó có thể gây tổn hại về mặt chính trị cho Tổng thống Putin. Việc đóng quân ở Kherson có thể đẩy Nga vào cảnh hứng chịu các cuộc tấn công của Ukraine từ phía tây sông Dnipro. Nếu Kiev liên tiếp công kích, tuyến phòng thủ của Nga có thể bị phá vỡ. Thay vào đó, lực lượng Nga tổ chức rút lui để bảo toàn nhân lực và vật lực. Theo ông Kashian, bằng cách chuyển lực lượng sang phía bên kia sông Dnipro, các lực lượng Nga có thể củng cố phòng tuyến với ít quân hơn, từ đó phân bổ binh lực đến những nơi khác để đảm bảo các chiến lược dài hạn của Điện Kremlin. Việc Ukraine giành lại Kherson được xem là một chiến thắng lớn. Tuy nhiên, ông Kaufman dự đoán những tiến triển của lực lượng Kiev trên mặt trận sẽ dần chậm hơn trong thời gian tới. Sky News đưa tin cựu Tổng thống Mỹ George Bush đã đánh giá Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky là một người cứng rắn và có thể giành chiến thắng trong cuộc đối đầu với Nga. Tuy nhiên, cựu lãnh đạo Hoa Kỳ lưu ý là ông Zelensky chỉ làm được điều đó khi nhận được sự ủng hộ bền vững của Mỹ và các nước khác. Phát biểu trên được ông Bush đưa ra tại hội nghị tự do và dân chủ diễn ra ở thành phố Dallas thuộc bang Texas. Tổng thống Ukraine dự kiến phát biểu qua hình thức trực tuyến. Tuy nhiên, sau vụ tên lửa rơi xuống lãnh thổ Ba Lan, ông Zelensky xác nhận không tham dự hội nghị. Cựu lãnh đạo Mỹ cho biết ông tin rằng lịch sử sẽ ghi nhận ông Zelensky là một nhà lãnh đạo đáng chú ý. Ông cũng nhấn mạnh điều quan trọng là Mỹ phải tiếp tục hỗ trợ Ukraine trong cuộc đối đầu với Nga. Được biết, Tổng thống Mỹ Joe Biden đang yêu cầu Quốc hội cấp hơn 37 tỷ đô la Mỹ viện trợ khẩn cấp cho Kiev. Ông Bush nói thất bại ở Ukraine sẽ ảnh hưởng đến các thế hệ tương lai của người Mỹ. Một châu Âu bất ổn sẽ ảnh hưởng đến an ninh quốc gia chúng ta. Vào ngày 16 tháng 11, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ tướng Mark Milley đã tuyên bố Hoa Kỳ cam kết giúp đỡ Ukraine đến chừng nào có thể. Vị tướng cũng lưu ý là Nga có thể đã phóng đợt tên lửa lớn nhất từ trước đến nay nhắm vào Ukraine vào ngày 15 tháng 11, trong khi nhiều thành phố lớn ở quốc gia Đông Âu này vẫn đang bị mất điện, theo Sky News đưa tin. Ông Milley nói rằng Nga đang tiến hành một chiến dịch cực đoan ở Ukraine khi cố gắng tái bố trí lực lượng sau thất bại ở Kherson. Vị tướng Mỹ lưu ý, dù vậy, Nga vẫn có sức mạnh chiến đấu đáng kể ở Ukraine. Ông nói thêm Kiev toàn quyền quyết định thời điểm và cách thức đàm phán với Moscow. Vị tướng nhấn mạnh Ukraine sẽ kiên trì và không lùi bước, họ khao khát tự do. Đáng chú ý, vị tướng hàng đầu của Mỹ đã hạ thấp khả năng Ukraine giành thắng lợi hoàn toàn trước Nga trong ngắn hạn. Ông nói chiến thắng quân sự của Ukraine được hiểu là đánh bật quân Nga ra khỏi toàn bộ lãnh thổ, bao gồm cả bán đảo Crimea. Về mặt quân sự, xác suất xảy ra điều này không cao. Về mặt chính trị, điều đó là có thể, nhất là khi Nga đang ở thế bị động. Sputnik News cho biết là hôm 17 tháng 11, Đại sứ Nga tại Canada Oleg Stepanov nhấn mạnh là Moscow từ lâu đã ủng hộ việc duy trì các kênh liên lạc cởi mở với các nước khác để tránh những hậu quả tàn khốc do tính toán sai lầm. Cụ thể, ông Stepanov nói,
Trong nhiều năm và đặc biệt là trong những tháng gần đây, Nga đã ủng hộ việc giữ các kênh liên lạc mở giữa quân đội các nước để tránh những tính toán sai lầm hoặc những hiểu lầm có thể gây ra hậu quả thảm khốc. Ông cũng đã đưa ra bình luận liên quan đến vụ tên lửa rơi xuống lãnh thổ Nga. Vị đại sứ tỏ rõ bức xúc liệu Nga có sẵn sàng bắn tên lửa tấn công một quốc gia NATO và khơi mào một cuộc xung đột toàn diện hay không. Theo Sputnik News, Ba Lan đã xác nhận lực lượng Ukraine đã vô tình bắn tên lửa vào nước láng giềng khi nỗ lực đánh chặn một loạt tên lửa Nga nã vào cơ sở hạ tầng của nước này. Chia sẻ với BBC vào tối ngày 16 tháng 11, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết là cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine sẽ kết thúc trên bàn đàm phán. Ông lưu ý Kiev là bên quyết định thời điểm các cuộc đối thoại có thể bắt đầu. Lãnh đạo Liên minh quân sự phương Tây nhấn mạnh tất cả chúng ta đều muốn hòa bình và giải pháp đàm phán. Chúng ta cũng đồng thời hiểu rằng nếu Nga và Tổng thống Vladimir Putin ngừng chiến đấu, Ukraine cũng ngừng bắn, thì chúng ta sẽ có hòa bình. Tuy nhiên, nếu Tổng thống Volodymyr Zelensky và Ukraine ngừng xông pha, thì Ukraine sẽ không còn tồn tại như một quốc gia độc lập có chủ quyền. Nhà lãnh đạo nói thêm, ở một giai đoạn nào đó, cuộc chiến này rất có thể sẽ kết thúc trên bàn đàm phán. Chúng ta cần lưu ý rằng những diễn biến trên mặt trận sẽ ảnh hưởng đến kết quả của những cuộc đàm phán đó. Ông Stoltenberg lặp lại quan điểm của các quan chức Mỹ rằng Ukraine sẽ quyết định khi nào các cuộc đối thoại bắt đầu. Theo TASS, hôm 17 tháng 11, Bộ trưởng Cơ sở Hạ tầng Ukraine Alexander Kubrakov cho biết là ông tin rằng thỏa thuận đảm bảo các tàu chở ngũ cốc xuất khẩu từ Ukraine được di chuyển an toàn ở Biển Đen sẽ được kéo dài thêm 120 ngày. Ông nói rằng quyết định đã được đưa ra ở Istanbul, Tổ chức Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ vẫn là những bên bảo đảm việc thực thi sáng kiến. Vị quan chức cho biết thêm, trong giai đoạn triển khai thỏa thuận ngũ cốc, Ukraine đã xuất khẩu hơn 11 triệu tấn nông sản sang 38 quốc gia. Trước đó, Reuters đưa tin hôm 16 tháng 11, Điện Kremlin cho biết là Moscow đã đạt được tiến bộ nhất định khi giải quyết những lo ngại liên quan đến thỏa thuận ngũ cốc ở Biển Đen. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nói Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan có thể tổ chức các cuộc hội đàm trong vòng vài giờ về chủ đề này nếu đôi bên cảm thấy cần thiết. Ông nói chúng tôi muốn nói đến một phần của thỏa thuận được xây dựng để dỡ bỏ những hạn chế đối với việc xuất khẩu hàng hóa của Nga ra thị trường quốc tế. Các chuyên gia đang tích cực làm việc liên quan đến vấn đề này. Có nhiều cuộc tiếp xúc mang tính xây dựng đã được tổ chức với sự tham gia của Liên Hợp Quốc. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác liên quan đến quan hệ giữa Mỹ-Nga, hôm 17 tháng 11 trao đổi với hãng truyền thông Mỹ Newsweek, ông Thomas Emanuel Dance, người từng là ủy viên Ủy ban Nghiên cứu Bắc Cực của Hoa Kỳ vào năm 2021 cho biết Washington đang xây dựng kế hoạch thu hồi hòn đảo Grandjean ở Bắc Cực mà Nga đã quản lý gần 100 năm qua. Theo ông Dance, đảo Grandjean nằm cách 270 dặm về phía tây bắc của Cape Lisbon, thuộc bang Alaska, nằm giữa biển Chukchi và biển Đông Siberia, là một hòn đảo mang ý nghĩa chiến lược đối với Washington và Moscow. Tuy nhiên, gần một thế kỷ trước, hòn đảo đã bị Liên Xô kiểm soát và sau này là Nga quản lý. Ngược dòng lịch sử trước năm 1881, đây là một hòn đảo hẻo lánh, ít người lui tới, do vị trí địa lý xa xôi và khí hậu khắc nghiệt. Sau đó, đại úy Calvin Hooper và thủy thủ đoàn của ông được cho là những người đã cắm lá cờ Mỹ đầu tiên tại vùng đất này. Sau này, ông cũng trở thành thống đốc của tiểu bang Alaska và cho người dân đến định cư tại hòn đảo nhằm khẳng định chủ quyền của Mỹ. Theo Newsweek, các ghi chép thời đó cũng cho thấy hòn đảo Grandjean và quần đảo Geelong xung quanh đó cũng do phía Hoa Kỳ quản lý. Đến năm 1924, phía Liên Xô đã điều thiết giáp hạm Tháng 10 đỏ đến đây và bắt đầu trục xuất toàn bộ người định cư trên đảo. Kể từ đó đến nay, hòn đảo này luôn chịu sự quản lý của Moscow, bất chấp phản đối từ phía Washington. Phía Liên Xô và sau này là Nga đã sáp nhập hòn đảo vào khu tự trị Chukotka. Vào khoảng năm 1941, Quốc hội Mỹ đã thảo luận về việc thành lập một căn cứ không quân của Hoa Kỳ trên đảo Grandjean. Nhưng ý tưởng này đã bị gác lại sau khi Nhật Bản ném bom Trân Châu Cảng vào ngày 7 tháng 12 năm đó, và mọi vấn đề liên quan đến đảo Grandjean cũng ít được đề cập đến. Sau khi Liên Xô tan rã, các cựu thượng nghị sĩ Frank Muskovsky và Jesse Helms đã phát biểu tại cuộc tranh luận của Ủy ban Đối ngoại Thượng viện năm 1991 rằng họ không muốn hiệp ước biên giới với Nga ảnh hưởng đến các yêu sách của Mỹ trong tương lai đối với đảo Grandjean. Theo đó, họ yêu cầu Washington cần gây áp lực với Moscow để đòi lại hòn đảo, nhưng kết quả thu được cũng không đáng kể. Hiện tại hòn đảo có diện tích cân bằng với đảo Crete của Hy Lạp, là nơi đặt căn cứ quân sự của Nga và cũng là nơi sinh sống của một quần thể gấu Bắc Cực, Hải Mã, Thái Bình Dương, cùng các loài thực vật và chim di cư độc đáo. Tuy nhiên, trong bối cảnh tình hình địa chính trị thế giới có nhiều thay đổi, hòn đảo có vị trí chiến lược cực kỳ quan trọng này đã trở thành tâm điểm trong tranh chấp Mỹ-Nga. Hồi tháng 10, một số oanh tạc cơ của Nga được cho là xuất phát từ đảo Grandjean hoặc trong khu vực đã bị chặn lại bởi lực lượng không quân Hoa Kỳ gần biên giới Alaska.
Không chỉ riêng quân sự, lợi thế về kinh tế của hòn đảo cũng khiến cho Washington không thể ngồi yên khi tuyến đường biển phía Bắc đang trở thành tuyến đường chính để xuất khẩu khí đốt tự nhiên hóa lỏng của Hoa Kỳ sang châu Á, vốn sẽ đi qua Grangen và quần đảo Dillon. Và sự kiểm soát của Nga đối với các đảo có thể giúp họ dễ dàng chi phối việc vận chuyển và lưu thông ở khu vực này. TASS đưa tin hôm 17 tháng 11, đại sứ Nga tại Trung Quốc là Igor Mokulov đã cho biết Moscow mong đợi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ có chuyến thăm cấp nhà nước đến Nga vào năm tới, sau phiên họp Quốc hội Trung Quốc diễn ra vào tháng 3. Chia sẻ với báo giới, ông Mokulov cho biết rất có thể chuyến thăm cấp nhà nước tới Nga của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình được tổ chức vào năm tới sau khi Quốc hội Trung Quốc kết thúc các phiên họp thường kỳ vào mùa xuân. Bên cạnh đó, ông Mokulov cũng cho biết thêm, Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin và người đồng cấp Trung Quốc Lý Khắc Cường có thể họp trực tuyến vào tháng 12 tới. Thời gian hai quan chức nhóm họp đang được xem xét, dự kiến có thể là vào tháng 12, giữa lúc có nhiều hạn chế về dịch bệnh. Tôi nghĩ hình thức thảo luận tốt nhất là thông qua nền tảng trực tuyến, vị đại sứ chia sẻ với các phóng viên. Thưa quý vị, căng thẳng Nga và phương Tây liên tục leo thang cùng chiến sự ở Ukraine. Người đứng đầu cơ quan an ninh nội địa Anh MI5 mới đây cho biết là hàng trăm cá nhân được cho là gián điệp Nga đã bị trục xuất khỏi châu Âu trong năm nay. Hãng tin NHK cho hay trong một thông báo ngày 16 tháng 11 về các mối đe dọa an ninh ở Anh và nước ngoài, Tổng giám đốc MI5, ông Ken McCallum, cho biết là hơn 600 quan chức Nga, trong đó có hơn 400 người mà MI5 đánh giá là gián điệp, đã bị trục xuất khỏi châu Âu trong năm nay. Ông Ken McCallum cho rằng việc làm của Anh đã giáng một đòn mạnh mang tính chiến lược vào cơ quan tình báo Nga trong những năm gần đây. Ông nhấn mạnh Vương quốc Anh cần phải cảnh giác với những hành động của Nga nhằm gây ảnh hưởng thông qua các vụ ám sát, tấn công mạng hay truyền bá thông tin sai lệch. Ông McCallum cũng đề cập đến mối đe dọa từ Trung Quốc và Iran, nhất là khi Trung Quốc đang tìm cách thu hút và gây ảnh hưởng không chỉ với các nghị sĩ nổi tiếng, mà còn với những người mới bắt đầu sự nghiệp chính trị. Trung Quốc đang cố gắng thao túng dư luận theo hướng có lợi thông qua các cơ sở an ninh của Bắc Kinh ở nước ngoài và các cơ sở khác. Những hoạt động như vậy có thể còn tăng lên trong quá trình Chủ tịch Tập Cận Bình củng cố quyền lực của mình, ông McCallum cho biết thêm. Đến lúc này, Nga và Trung Quốc vẫn chưa đưa ra bình luận nào sau các phát biểu từ người đứng đầu cơ quan tình báo Anh. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, thưa quý vị, các quốc gia trên thế giới đang chạy đua vũ trang để củng cố lực lượng không quân trong suốt thời gian qua. Mới đây thì Na Uy vừa thực hiện một thỏa thuận mang tính lịch sử với hợp đồng mua tên lửa của Mỹ có trị giá hàng trăm triệu đô la. Hãng tin Sputnik News ngày 16 tháng 11 cho biết lực lượng vũ trang Na Uy vừa ký một thỏa thuận mang tính bước ngoặt khi mua tên lửa không đối không RMD của Mỹ với tổng giá trị 500 triệu đô la. Bộ Quốc phòng Na Uy cho biết thương vụ lần này không chỉ là hợp đồng mua vũ khí lớn nhất từ trước đến nay của lực lượng vũ trang Na Uy, mà tên lửa tầm trung RMD dự kiến sẽ là vũ khí chính của máy bay chiến đấu nước này trong nhiều thập kỷ tới. Theo Sputnik News, RMD là phiên bản nâng cấp của thế hệ tên lửa trước với động cơ mạnh hơn, hệ thống điều khiển và liên kết dữ liệu cũng tốt hơn, chủ yếu được sử dụng để trang bị cho phi đội máy bay chiến đấu thế hệ mới F-35 của Na Uy. Cho đến nay, loại tên lửa này mới chỉ được xuất khẩu sang các quốc gia đồng minh thân cận của Mỹ như là Canada, Úc và Anh. Đánh giá về loại vũ khí mới, Giám đốc Cơ quan Vật tư Quốc phòng Na Uy cho rằng với sự cải tiến lớn về cảm biến và tầm bắn, tên lửa RMD sẽ phát huy hiệu quả khi cần chống lại máy bay không người lái, tên lửa hành trình và các máy bay chiến đấu khác. Đồng quan điểm, Giám đốc truyền thông của lực lượng không quân Na Uy cho biết hợp đồng mua tên lửa lần này sẽ tăng cường hơn nữa khả năng hoạt động của F-35, loại máy bay chiến đấu mạnh nhất của lực lượng vũ trang Na Uy. Được biết, nhiều thành viên cấp cao và các quan chức của Na Uy vẫn xem F-35 là loại máy bay chiến đấu đóng vai trò quan trọng của quốc gia này. Hiện tại Na Uy đã hoàn thành việc mua 52 máy bay F-35 để thay thế cho phi đội F-16 đã trở nên lỗi thời, với kỳ vọng phi đội máy bay thế hệ mới sẽ hoạt động với hiệu năng tốt nhất vào năm 2025. Thưa quý vị, kết quả bầu cử giữa kỳ tại Mỹ cho thấy là Đảng Dân Chủ sẽ duy trì quyền kiểm soát ở Thượng viện. Tuy nhiên, cuộc đua quyền lực ở Hạ viện cũng có vai trò quan trọng không kém. Mới đây thì Tổng thống Mỹ Joe Biden vừa gửi lời chúc mừng khi Đảng Cộng Hòa có ưu thế chiếm đa số tại Hạ viện. Theo hãng tin TASS hôm 16 tháng 11, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho rằng cuộc bầu cử vừa qua đã thể hiện sức mạnh và khả năng phục hồi của nền dân chủ Mỹ. Tổng thống Mỹ chúc mừng nghị sĩ Kevin McCarthy khi Đảng Cộng Hòa giành được đa số ghế ở Hạ viện. Đồng thời, ông Biden tỏ ý sẵn sàng hợp tác với Đảng Cộng Hòa để mang đến những điều tốt nhất cho các gia đình lao động. Cuộc bầu cử giữa kỳ Mỹ bắt đầu diễn ra vào ngày 8 tháng 11. Đến nay, kết quả cho thấy Đảng Dân Chủ đã giành chiến thắng ở Thượng viện, còn Đảng Cộng Hòa chỉ chiếm ưu thế ở Hạ viện. Kết quả này khá là bất ngờ với một số chuyên gia, bởi nhiều người dự đoán trước đó cho rằng Đảng Cộng Hòa sẽ có khả năng cao là giành chiến thắng ở cả Thượng viện.
Hôm 16 tháng 11, cựu Tổng thống Donald Trump đã tuyên bố sẽ tái tranh cử và quyết đánh bại Tổng thống đương nhiệm Joe Biden trong kỳ bầu cử sắp tới. Hôm 17 tháng 11, trao đổi với tờ Korea Herald của Hàn Quốc, tiến sĩ Patrick Cronin, Chủ tịch An ninh Thái Bình Dương tại Viện Hudson, Mỹ, cho rằng là Seoul cần chấp nhận một số rủi ro nhất định để cùng Mỹ duy trì và đảm bảo khả năng răn đe đối với vấn đề đảo Đài Loan, đặc biệt là ngăn chặn Bắc Kinh gây áp lực lên hòn đảo cũng như là các khu vực xung quanh. Điều này có thể dẫn đến khả năng năng lực đối phó và răn đe của Hàn Quốc đối với Triều Tiên giảm sút khá đáng kể. Hiện tại Seoul vẫn chưa xem Bắc Kinh là mối đe dọa chính của mình, Triều Tiên mới là nước khiến Hàn Quốc quan ngại, do nước này tiến hành hàng loạt cuộc tập trận và động thái leo thang căng thẳng trong thời gian gần đây. Tuy nhiên, câu hỏi được ông Kron đưa ra là, trong trường hợp nổ ra xung đột ở eo biển Đài Loan, Seoul sẽ phản ứng như thế nào? Nước này vẫn giữ thế trung lập hay cùng với Mỹ tạo thành một liên minh vững chắc? Ông Cronin khẳng định rằng chắc chắn Washington sẽ dùng sức ảnh hưởng của mình để lôi kéo Hàn Quốc vào liên minh. Thật vậy, thời gian qua Hoa Kỳ liên tục khẳng định mục tiêu số 1 trong chiến lược an ninh của nước này là duy trì đảm bảo an ninh trên đảo Đài Loan và ngăn cản mọi hành động sử dụng vũ lực của Trung Quốc. Vị chuyên gia cũng lưu ý trong tình huống đó, việc Seoul đứng cùng chiến tuyến với Hoa Kỳ sẽ ngay lập tức khiến Trung Quốc nổi cơn tam bành và đáp trả tương xứng. Đơn cử Bắc Kinh có thể áp dụng các biện pháp trừng phạt kinh tế thương mại lên Seoul, thiệt hại là không thể đong đếm được. Nhưng nếu Hàn Quốc đã dự liệu cho điều này và xây dựng cho mình một nguồn lực dự phòng đủ mạnh, thì mức ảnh hưởng sẽ không quá đáng kể. Ở diễn biến khác, Reuters đưa tin là hôm 17 tháng 11, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã khẳng định thỏa thuận đóng tàu ngầm mà nước này ký với Úc trước khi bị camera hủy bỏ không phải là động thái đối đầu với Trung Quốc, theo Reuters đưa tin. Phát biểu trong chuyến thăm một bảo tàng ở Bangkok trước khi tham dự diễn đàn hợp tác kinh tế châu Á Thái Bình Dương APEC, ông Macron nhấn mạnh, hợp đồng đóng tàu ngầm với Úc không nhằm đối đầu với Trung Quốc, do đó không phải là tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Cụ thể, lãnh đạo Pháp nói, chiến lược mà chúng tôi đã xây dựng với Úc là hoàn toàn phù hợp với chủ trương tôn trọng tự do và chủ quyền ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Pháp đang giúp đỡ và cùng Úc xây dựng một hạm đội tàu ngầm nội địa, vừa hợp tác sản xuất, vừa trao cho Úc cơ hội xây dựng nền công nghiệp đóng tàu. Canberra tự bảo trì tàu ngầm của mình, đó rõ ràng không phải là nỗ lực đối đầu với Trung Quốc. Trong khi đó, Thủ tướng Úc, khi đó là ông Scott Morrison thì ngược lại. Ông ấy chọn bước vào thế đối đầu hạt nhân, tự đẩy mình vào cảnh phụ thuộc nước khác. Úc trang bị hạm đội tàu ngầm mà nước này không có khả năng tự sản xuất cũng như bảo dưỡng trong nước. Được biết vào năm 2021, dưới thời chính phủ của cựu Thủ tướng Scott Morrison, Úc đã hủy bỏ đơn đặt hàng trị giá hàng tỷ đô la đóng tàu ngầm với tập đoàn Hải quân của Pháp. Thay vào đó, Canberra bắt tay với Mỹ và Anh đóng tàu ngầm hạt nhân trong khuôn khổ Hiệp ước An ninh AUKUS. Động thái trên đã khiến Pháp vô cùng tức giận, gọi đó là một cú đâm sau lưng. Sau đó, chính phủ tân Thủ tướng Úc Anthony Albanese phải dàn xếp quan hệ với Pháp, bồi thường 583,58 triệu đô la Mỹ với hy vọng hàn gắn rạn nứt giữa hai nước. Thưa quý vị, rừng nhiệt đới Amazon được xem là lá phổi xanh của trái đất, nhưng diện tích rừng đang bị thu hẹp suốt những năm qua. Mới đây, trong bài phát biểu tại hội nghị biến đổi khí hậu COP27, tân Tổng thống Brazil nêu ra những cam kết nhằm thay đổi hiện trạng này. Hãng tin NHK cho hay trong bài phát biểu ngày 16 tháng 11 tại hội nghị biến đổi khí hậu COP27, Tổng thống mới đắc cử của Brazil, ông Lula da Silva khẳng định cuộc chiến chống biến đổi khí hậu sẽ nhận được sự ưu tiên cao nhất từ chính phủ Brazil. Quốc gia này sẽ làm tất cả để đạt mục tiêu không còn nạn phá rừng và tình trạng suy thoái quần thể sinh vật ở Amazon vào năm 2030. Tổng thống Lula da Silva cũng cho biết Brazil sẽ đăng cai tổ chức hội nghị COP30 vào năm 2025 với một địa điểm dự kiến thuộc khu vực Amazon. Sau phát biểu của tân Tổng thống, thế giới sẽ theo dõi cách ông Lula da Silva giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu khi nạn phá rừng ở Amazon vẫn gia tăng dưới thời chính phủ tiền nhiệm. Theo hãng tin NHK, dữ liệu do một viện nghiên cứu tại Brazil công bố cho thấy khoảng 13.000 km vuông của rừng Amazon đã biến mất trong giai đoạn từ tháng 8 năm 2020 đến tháng 7 năm 2021. Được biết, Amazon là rừng nhiệt đới lớn nhất thế giới với khoảng 2/3 diện tích thuộc lãnh thổ Brazil. Việc thu hẹp diện tích rừng Amazon vẫn được xem là một trong những nguyên nhân quan trọng làm nhiệt độ gia tăng trên phạm vi toàn cầu. Ở cuối bản tin, xin mời quý vị cùng chiêm ngưỡng hai món đồ nội thất của nữ hoàng Pháp Marie Antoinette được bán đấu giá vào ngày 22 tháng 11 tại Paris. Trong đó có chiếc tủ 250 tuổi, ước tính trị giá 800.000 đến 1,2 triệu euro, trong khi chiếc ghế dự kiến là có giá từ 100.000 đến 200.000 euro. Phó Chủ tịch đơn vị đấu giá của Pháp, Christy Simon de Monicourt nói, ở đây chúng tôi có hai di vật rất tuyệt vời. Một vật được trao cho nữ hoàng Marie Antoinette khi bà bước sang trang mới của cuộc đời. Vật còn lại gắn bó với những năm cuối đời của nữ hoàng. Những tác phẩm này luôn được xem trọng trong suốt nhiều thế kỷ. Vì vậy, ngay cả khi không xét đến nguồn gốc và tầm vóc hoàng gia, chúng vẫn được yêu thích.
Được biết, chiếc tủ của nữ hoàng Pháp có thiết kế lấy cảm hứng từ Trung Quốc. Các bộ phận được làm từ kim loại quý hiếm, được trao cho nữ hoàng Marie Antoinette vào năm 1770, khi đó bà chỉ mới 15 tuổi và lần đầu đặt chân đến Pháp. Trong khi đó, chiếc ghế được nữ hoàng Marie Antoinette đặt làm trước khi bị lật đổ trong cuộc cách mạng Pháp và sau đó bị hành quyết. Do đó, di vật này tượng trưng cho mệnh lệnh hoàng gia cuối cùng. Và tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.